Xin chào mọi người, là mình Kira đây. Trong video này mình muốn chia sẻ với mọi người về cách mình sử dụng sổ tay cá nhân để tối ưu hóa học tập và công việc, cũng như là để lưu giữ lại những kỷ niệm trong cuộc sống hàng ngày. Như các bạn có thể đã biết thì hiện tại mình đang sử dụng một chiếc sổ tay có tên là Hobonichi Techo mà mình mua từ bên Nhật. Đây là một chiếc sổ rất là đặc biệt, đã đồng hành cùng với mình từ đầu năm nay và mình rất muốn được giới thiệu cuốn sổ này với các bạn. Ngoài ra thì mình cũng muốn chia sẻ một chút về việc mình đã bắt đầu sử dụng sổ tay như thế nào, mình đã sử dụng sổ tay gì trước khi chuyển sang Hobonichi Techo. Thế rồi cách mà mình có thể mua sổ từ bên Nhật về Việt Nam thông qua một dịch vụ mua hàng nội địa Nhật có tên là Zen Market. Phần này mình sẽ có đoạn giới thiệu ngắn ở nửa sau của video. Rất là cảm ơn Zen Market vì đã tài trợ cho video này. Và thêm một điều nữa, mình có set 3 cuốn sổ Hobonichi năm 2022 để làm giveaway cho các bạn. Vì vậy các bạn nhớ xem đến cuối video này để biết cách thức tham gia chương trình giveaway nha. Đầu tiên thì mình muốn kể với các bạn về thời điểm mình bắt đầu sử dụng sổ tay cá nhân. Thú thật thì hồi xưa mình từng nghĩ sổ tay chỉ dành cho con gái thôi. Kiểu như là các bạn nữ hay mua sổ về để vừa trang trí vừa viết nhật ký, theo kiểu gọi là bullet journal đó. Thế rồi khi sang du học ở bên Nhật thì mình nhận thấy các bạn sinh viên Nhật đều mang theo một cuốn sổ tay, dù nó bé hay lớn, thậm chí là mấy bạn nam cũng dùng. Lúc đó thì mình cũng thấy làm lạ nhưng không thật sự để ý lắm. Phải mãi đến đầu năm 2018, tức lúc đó đã là năm cuối đại học, mình nhận thấy đây là thời điểm có khá nhiều deadline liên quan đến việc viết luận văn tốt nghiệp hay là các cuộc hẹn, cuộc gặp với giáo viên hướng dẫn, thì mình chợt nghĩ là biết đâu dùng sổ tay sẽ giúp mình quản lý lịch trình tốt hơn. Và thế là mình đã chọn mua một cuốn sổ màu xanh nước biển của hãng Takahashi Shoten. Ban đầu thì mình chỉ ghi vào sổ những lịch trình quan trọng, nhưng rồi nhận ra có khá nhiều thông tin mà mình có thể viết vào đây, không chỉ riêng hạn nộp bài hay là gặp thầy giáo. Mình có thể điền vào sổ các cuộc hẹn, gặp gỡ hay là buổi ăn uống với bạn bè trong tuần tới, thậm chí là tháng sau. Và rồi mình còn tận dụng cả lịch theo tuần để vừa theo dõi hoạt động của bản thân, vừa thiết lập được kế hoạch bao quát cho cả tuần. Không chỉ dừng lại ở việc quản lý lịch trình và thời gian, sổ tay còn đóng vai trò như là một cuốn vở ghi chú tiếng Hàn. Hồi mới bắt đầu học tiếng Hàn từ mùa hè năm 2019 thì mình tạo thói quen tập viết thứ ngày tháng trên cuốn sổ, hay là những cái hoạt động cơ bản trong ngày, tất cả đều viết bằng tiếng Hàn với mục đích là để không bị quên bằng chữ cái Hangul. Đến bây giờ thì mình vẫn duy trì thói quen này, mặc dù tiếng Hàn của mình đã tốt hơn rất nhiều và không bị quên chữ. Nhưng rồi sau 3 năm sử dụng sổ cùng loại của Takahashi Shoten thì cuối năm 2020, tức là cuối năm ngoái, mình đã quyết định chuyển sang sử dụng sổ tay Hobonichi, và đây cũng là chiếc sổ tay bán chạy nhất trên Amazon Nhật Bản thời điểm đó, cũng như là cả bây giờ. Giới thiệu một chút, Hobonichi Techo có 6 loại mẫu sổ và loại mình đang sử dụng là Original, bản nguyên mẫu được ra mắt từ năm 2002 với kích thước là A6. Thú thật lần đầu cầm sổ này mình cũng rất là ngạc nhiên, bởi nếu so với sổ tay mình dùng năm 2020 thì Hobonichi Original này đúng là bé thật. Cũng may là mình có thói quen viết chữ cỡ nhỏ nên phù hợp với chiếc sổ này. Như các bạn có thể thấy thì chiếc bìa của cuốn sổ được làm từ loại giấy bìa cứng với màu vàng nhạt, nhìn rất là dịu mắt. Còn chiếc bìa vải màu đen này là mình mua kèm khi mua sổ Hobonichi. Phần bên trong có vài ngăn giúp mình có thể nhét vào những cái mẩu giấy quan trọng như là biên lai, giấy hẹn, vân vân. Giấy được sử dụng trong sổ là Tomoe River, một dòng giấy viết cao cấp của Nhật Bản. Giấy cực kỳ mỏng nhưng viết không bị lem, không bị thấm quá nhiều ra mặt sau, khô cũng khá là nhanh. Khi tìm hiểu trên mạng thì mình mới biết giấy Tomoe River này còn được đánh giá là loại giấy tốt nhất dành cho dòng bút máy. Dẫu vậy khi trực tiếp sử dụng thì mình mới nhận thấy do giấy quá mỏng nên nhiều lúc là nét viết nó hay bị hằn ra mặt sau, thành ra mình phải sử dụng một cái tờ giấy khác để lót vào. Bên trong sổ sẽ bao gồm các mục lịch theo năm, theo tháng, theo từng ngày, cùng với đó là những mục khác ở phần cuối sổ như là phần giấy trắng để ghi chú, phần yêu thích ghi lại những nội dung mình thích, hay là list 100 điều mình muốn làm trong năm. Bây giờ mình sẽ đi cụ thể vào từng mục, cũng như là chia sẻ cách mình sử dụng sổ tay Hobonichi để tối ưu hóa học tập, công việc và rất nhiều thứ khác. Đầu tiên là mục Yearly Index, tạm dịch là lịch chỉ tiêu, thì ở đây mỗi cột tương ứng với một tháng. Khoảng trống ở phía trên có thể sử dụng để ghi lại những điều như mục tiêu hoặc là cam kết của tháng đó, còn phần ở phía dưới thì có thể sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau. Hồi đầu thì mình sử dụng mục này để check thời gian sử dụng một ngày phân loại theo từng công việc, nhưng từ tháng 5 thì mình đổi sang ghi chú giờ đi ngủ và dậy. Ở phần lịch theo tháng, thường thì người ta hay sử dụng phần này để lên kế hoạch, ghi lên đó những lịch trình quan trọng, những thứ sẽ thực hiện. Nhưng mình thì lại sử dụng phần lịch này để ghi lại điểm nhấn hay là điều quan trọng nhất đã làm trong ngày, và nếu rảnh rang thì sẽ vẽ vời một chút lên phần ô của ngày hôm đó. Mình còn tận dụng khoảng trống ở bên trái lịch theo tháng để ghi chú lại những chỉ số và đánh giá theo tuần. Ví dụ như là thời gian đi ngủ trung bình trong tuần, số bước chân hay là đánh giá sức khỏe thể chất và tinh thần theo thang điểm 10. Và cuối cùng là phần lịch theo ngày, cũng là phần quan trọng nhất trong cuốn sổ Hobonichi này. Mỗi trang tương ứng với một ngày trong năm.
Ở phía bên trái là khung thời gian trong ngày từ 4 giờ sáng đến 4 giờ sáng ngày hôm sau. Bên phải ở phía trên là phần ghi to-do list và ở phía dưới là ô trống để có thể ghi chú tùy thích. Mỗi ngày sẽ có một mẩu chuyện nho nhỏ hay là các câu trích dẫn viết bằng tiếng Nhật. Cái này thì thi thoảng lúc nào rảnh mình mới đọc. Hồi đầu khi mới sử dụng cuốn sổ này, mình cũng có chút băn khoăn là làm thế nào để có thể lấp đầy được ô trống của từng ngày. Thì sổ Hobonichi này có tặng kèm theo một cuốn cẩm nang hướng dẫn nho nhỏ, gợi ý rất là nhiều cách thức để mình có thể sử dụng và viết trên sổ. Ví dụ như viết review về cuốn sách đã đọc hay một bộ phim đã xem, ghi to-do list, ghi chú việc học ngoại ngữ, dán ảnh lên, vẽ vời hay là viết nhật ký. Mình cũng thử lên Instagram hay là Pinterest để tìm xem có ý tưởng ghi sổ nào thú vị không. Cơ mà mình thấy kết quả mình tìm kiếm đều có xu hướng nó liên quan đến dạng bullet journal, rồi là trang trí sổ mà mình nhận thấy là bản thân thì lại không phù hợp với cái xu hướng như vậy. Thế nên mình đã quyết định tự đi tìm riêng cho bản thân cách ghi sổ phù hợp. Và sau một thời gian tập tành ghi chú và sử dụng sổ tay hàng ngày, mình đã tìm ra được một bố cục giúp mình tối ưu hóa công việc, học tập cũng như là làm mỗi ngày của mình trở nên có ý nghĩa hơn. Đây chính là cách ghi sổ trên mục daily của mình. Như các bạn có thể thấy thì mình sử dụng phần khung thời gian ở bên trái để ghi lại các cái hoạt động trong ngày của bản thân, bắt đầu từ việc ghi lại giờ đã dậy bằng tiếng Hàn. Mình sử dụng bút chì màu để phân loại hoạt động, ví dụ như hoạt động thường ngày thì mình tô màu vàng, công việc liên quan đến việc làm content thì mình tô màu xanh lá cây, liên quan đến học tập thì mình tô màu xanh nước biển. Đây là phương pháp phân loại theo màu mà mình đã nghĩ ra từ hồi còn ghi chú trên sổ tay Takashoten từ 2 năm về trước. Mình hay tận dụng khoảng trống ở phía dưới cùng ở bên trái để tạo một ô hình chữ nhật và viết lại những điều mình cảm thấy biết ơn trong ngày hôm đó. Sang đến mục bên phải thì mình tận dụng khoảng trống này để theo dõi, quản lý thời gian và kế hoạch của từng công việc trong một ngày. Đây cũng là lý do lớn nhất giải thích vì sao mình vẫn sử dụng sổ tay bên cạnh Notion và Google Calendar. Notion mình dùng chủ yếu để quản lý các cái dự án cụ thể, riêng biệt mà cần có sự ghi chú nhiều, ví dụ như là viết bài đăng blog hay là viết script cho vlog hay là dự án viết luận văn tốt nghiệp. Với Google Calendar thì mình sử dụng để quản lý thời gian theo tuần với một khung giờ tổng quát hơn theo tiếng. Còn ở trong sổ tay thì mình break down, tức là chia nhỏ cái nội dung công việc cần làm đó ra theo khung thời gian nhỏ hơn, cùng với đó là liệt kê các việc cần làm một cách chi tiết. Mình sẽ lấy 2 ví dụ cụ thể. Đầu tiên là 2 ngày mùng 3 tháng 3 và mùng 4 tháng 3. Đây là thời điểm mình đang rất bận với quá trình viết luận văn tốt nghiệp thạc sĩ. Thì như các bạn có thể thấy, mình kẻ một ô hình chữ nhật bằng màu xanh nước biển để phân loại đây là mục học tập với tiêu đề là Thesis Progress, tức là viết luận, và ghi vào khung thời gian các hiệp Pomodoro 25 phút cùng với nội dung công việc sẽ thực hiện cho từng hiệp. Với bạn nào chưa biết đến Pomodoro hay còn gọi là phương pháp quả cà chua thì đây là phương pháp phân chia thời gian học tập và làm việc thành các hiệp nhỏ, mỗi hiệp tương ứng với 25 phút tập trung và 5 phút nghỉ ngơi. Sự phân chia này sẽ giúp chúng ta có thể tập trung sâu hơn trong một khung thời gian ngắn và đồng thời duy trì được năng lượng một cách lâu dài nhờ sự xen kẽ các hiệp nghỉ. Nếu to-do list của mình trong ngày là viết chương 2 của luận văn chẳng hạn, thì trong sổ mình sẽ chia nhỏ cái mục tiêu viết chương 2 đó thành các việc nhỏ hơn tương ứng với từng hiệp 1. Điều này giúp mình kiểm soát được quá trình viết luận cũng như là nhận rõ được sự hoàn thiện luận văn một cách đều đặn và từ từ, tránh gặp phải tình trạng nước đến chân mới nhảy, hạn chế sự trì hoãn và đợi đến sát deadline mới làm. Ví dụ thứ hai là 2 ngày 15 tháng 9 và 16 tháng 9. Đây là thời điểm mình đã hoàn thành luận văn tốt nghiệp và kết thúc 2 năm học thạc sĩ và đang dành nhiều thời gian hơn cho việc học ngoại ngữ và làm content. Mình cũng áp dụng phương pháp phân loại công việc theo màu, kẻ ô hình chữ nhật và ghi chú vào trong ô các cái mục công việc nhỏ cần làm tương ứng với từng hiệp Pomodoro 1. Tất nhiên là không phải ngày nào mình cũng năng suất như thế này. Việc sử dụng sổ tay Hobonichi nó còn cho mình biết mỗi ngày của mình nó như thế nào. Ví dụ như có những hôm lười thì mình viết vào đó là lazy day. Có những hôm không phải ghi chú những việc quan trọng cần làm thì mình lại vẽ vời lên đó. Hoặc có những hôm mình dành cả một trang để viết về một điều gì đó, ví dụ như là cảm nghĩ về một buổi sáng đẹp trời, hay là để kiểm điểm bản thân vì đã lỡ tay tiêu xài hoang phí chẳng hạn. Ngoài ra thì mình còn hay kẻ một ô hình chữ nhật nhỏ ở góc dưới bên phải với mục đích ghi lại những ý tưởng, suy nghĩ nảy ra bất chợt trong ngày, đặc biệt là trong cái thời điểm mình đang tập trung làm việc và học tập. Và đó là tất cả những gì mình ghi trên sổ tay Hobonichi này. Mặc dù Hobonichi Techo là một cuốn sổ tương đối đặc biệt và hơi khác so với những loại sổ đang bán ở thị trường Việt Nam, nhưng mình nghĩ là các bạn vẫn có thể tham khảo và áp dụng được một số phương pháp sử dụng sổ tay mà mình vừa chia sẻ trước đó. Đối với mình thì sổ tay nó giống như một trợ thủ đắc lực, giúp mình quản lý kế hoạch và thời gian một cách hiệu quả hơn, qua đó hoàn thành các công việc cần làm trong ngày theo đúng những gì bản thân đã vạch ra từ trước. Sổ tay giúp mình ghi chú lại những ý tưởng hay ho và thú vị nảy ra bất chợt, để từ đó mình có thể đưa nó vào một bài viết trên blog hay là biến nó thành một nội dung của video trên YouTube. Sổ tay cũng là nơi mình lưu giữ lại những kỷ niệm, điểm nhấn đặc biệt của một ngày qua một hình vẽ hay là qua một đoạn viết ngắn trên trang giấy của ngày hôm đó.
Sổ tay còn là nơi mình ghi chú lại các chỉ tiêu, kết quả mỗi khi mình ngồi đánh giá lại một tuần vừa rồi của bản thân, để từ đó rút kinh nghiệm và giúp mình chuẩn bị tốt hơn cho tuần sau. Và sổ tay cũng có thể coi là một dạng nhật ký đặc biệt, tuy không trực tiếp viết lại những chia sẻ về một ngày của bản thân, nhưng nhờ việc theo dõi và ghi chú các hoạt động trong ngày mà mình có thể biết được rất rõ và chính xác những gì mình đã làm vào một ngày bất kỳ trong năm. Qua đó giúp mình cảm thấy được mỗi ngày trôi qua đều là một ngày có ý nghĩa. Sau đây thì mình muốn giới thiệu một dịch vụ mua hàng Nhật dành cho những bạn nào quan tâm, đặc biệt là có mong muốn mua sổ tay Hobonichi hay các loại sổ tay khác cùng với các món đồ liên quan đến văn phòng phẩm cũng như là sách tiếng Nhật từ bên Nhật về Việt Nam. Đó là Zen Market. Zen Market là một dịch vụ mua hàng nội địa Nhật, và dù có ở Việt Nam, ở Mỹ hay là các nước châu Âu thì bạn vẫn có thể mua đồ nội địa Nhật qua Zen Market và nhờ ship đến tận nhà một cách dễ dàng. Đây là giao diện chính của website Zen Market bản tiếng Việt. Ấn tượng đầu tiên của mình khi truy cập website đó là thiết kế giao diện tuy đơn giản nhưng lại rất informative, có nghĩa là có nhiều thông tin. Đặc biệt là những thông tin quan trọng như là chi phí, cách thức mua và gửi hàng. Lướt xuống phía dưới, bạn cũng sẽ thấy được một biểu đồ hiển thị các bước mua hàng trên Zen Market, bắt đầu từ bước thêm sản phẩm vào giỏ hàng và kết thúc ở bước chờ nhận bưu kiện. Nếu bạn muốn tìm mua sổ Hobonichi giống của mình thì việc bạn cần làm đó là tìm đường link bán sổ Hobonichi ở trên nền tảng siêu thị trực tuyến như là Amazon Japan, copy paste cái đường link đó sang mục tìm kiếm trên website Zen Market, ấn vào nút thêm vào giỏ hàng. Sau đó thực hiện các bước cần thiết như là nạp tiền vào ví Zen Market, tiến hành đóng gói bưu kiện, đăng ký loại hình vận chuyển và chờ bên vận chuyển gửi món đồ từ bên Nhật về Việt Nam cho các bạn. Các bạn có thể đăng ký thành viên bằng email hoặc Facebook cá nhân và sẽ nhận được 300 Yen vào ví Zen Market khi đăng ký theo link mình gắn ở phía dưới phần mô tả. Để biết rõ hơn về phương thức mua hàng hay là chi phí sử dụng dịch vụ của Zen Market thì các bạn có thể tìm đọc bài viết trên trang blog của mình sẽ để link ở phía dưới mục description nhé. Và cuối cùng là phần mà có lẽ rất nhiều bạn mong chờ trong video, đó chính là giveaway sổ tay Hobonichi năm 2022 phiên bản original. Mình có 3 cuốn sổ Hobonichi kèm theo 2 bìa sổ do mình tự tay chọn và đặt mua, bao gồm màu xanh lá cây và màu hồng. Cách tham gia chương trình giveaway rất là đơn giản. Đầu tiên, hãy truy cập đường link Google Form ở phía dưới mục description, điền tên Instagram của bạn và chọn một trong 3 loại set Hobonichi mà bạn thích. Chỉ thế thôi. Lưu ý rằng, giveaway này sẽ chỉ áp dụng cho những bạn nào đang sinh sống tại Việt Nam, có tài khoản Instagram và mình sẽ chỉ nhận đăng ký giveaway qua link Google Form này thôi nhé. Mình sẽ thông báo kết quả của 3 bạn may mắn được sở hữu 3 set cuốn sổ Hobonichi trên Instagram Story vào buổi tối ngày 19 tháng 11, tức là sau 2 tuần kể từ ngày đăng vlog này. Chúc các bạn may mắn! Cảm ơn các bạn đã xem đến cuối video này. Mình hy vọng là chiếc vlog chia sẻ về cách mình sử dụng sổ tay sẽ truyền cảm hứng để giúp các bạn có thể sử dụng sổ tay cá nhân một cách hiệu quả hơn, qua đó giúp tối ưu hóa học tập và công việc, cũng như là giúp bạn có thể biến chiếc sổ tay cá nhân thành một người bạn đồng hành trong suốt hành trình một năm sắp tới của bạn.